này được có trong sữa non ấy, thì là một trong những cái yếu tố rất là quan trọng và đặc biệt là quan trọng với sức khỏe của những người mà bị bệnh đái tháo đường. There is transforming growth factor, epidermal growth factors for skin, and fibroblast growth factor. Và trong sữa non thì còn có những yếu tố tăng trưởng biểu bì, những yếu tố tăng trưởng nguyên bào sợi vân vân. As well as platelet-derived growth factor, which is for also immunity, but for a blood response. Và bên cạnh đó thì có những yếu tố tăng trưởng mà có nguồn gốc từ tiểu cầu để có thể hỗ trợ cho cái việc là chúng ta sản sinh, hỗ trợ cho cái việc là máu ở trong cơ thể nữa. So, as well as growth factors, there's also a whole lot of enzymes in colostrum. And some of them are listed here. Vậy thì khi mà chúng ta đã nói xong về những yếu tố tăng trưởng mà có bên trong sữa non thì chúng ta sẽ nói đến những cái enzyme có ở trong sữa non. Lactoperoxidase, it's an enzyme that is antibacterial. Đầu tiên là cái enzyme lactoperoxidase, đây là một cái kháng khuẩn. Hands up if anyone's heard of lactoferrin. Và cái thứ hai, nếu như mà các anh chị đã từng nghe đến cái từ này thì các anh chị có thể giơ tay cho tôi thấy, đó là từ lactoferrin. Lactoferrin, yes, okay. It's a supplement on its own, actually. Lactoferrin is a milk protein for immunity, and it's useful for iron supplementation. But you have it in colostrum. You don't need another supplement because it's actually here in colostrum. Và với lactoferrin này thì nó đã có sẵn ở trong sữa non, và lactoferrin này là một cái yếu tố để giúp cho chúng ta điều hòa và hấp thu được cái khoáng chất, đó chính là sắt. In fact, there's 20 times more lactoferrin in colostrum than there is in milk. Và so với cả sữa thông thường thì sữa non thì có chứa lactoferrin cao gấp hơn 20 lần các anh chị. So it's important for iron absorption. Và đó là cái yếu tố rất là quan trọng trong việc là chúng ta có thể hấp thụ được một cái khoáng chất cần thiết cho cơ thể, đó là sắt. And so is transferrin. Bên cạnh đó thì chúng ta có thể nói đến về transferrin. It binds and helps transport iron. Nó giúp liên kết cũng như là vận chuyển đường sắt đến với cả các tế bào trong cơ thể. Lysozyme, which destroys bacteria and viruses on contact. Yếu tố tiếp theo nữa là lysozyme, giúp cho chúng ta là gì? Tiêu diệt những cái vi khuẩn và virus khi mà nó tiếp xúc. Xanthine oxidase, which releases hydrogen peroxide, which kills bacteria. Một cái yếu tố tiếp theo đó là xanthine oxidase, nó là gì? Giống như là giúp cho chúng ta tiêu diệt vi khuẩn. Hình như nếu như không nhầm là hơi giống oxy già các anh chị. And this very interesting thing too about colostrum, it contains protease inhibitors. Protease are enzymes that break down, chop up, and digest protein. But colostrum contains some inhibitors of those. Và ở trong sữa non thì cũng có một cái yếu tố khá là thú vị, đó là cái chất ức chế protease, là giúp cho chúng ta là gì? Ngăn cản cái quá trình tiêu hóa sữa non ở bên trong ruột của cơ thể. So this is part of the reason why colostrum survives the acid stomach and the digestion in the stomach and still works in humans. Và do đó đấy cũng là cái lý do vì sao mà sử dụng những cái sản phẩm sữa non thì riêng cái sữa non thì nó cũng có thể sống một phần nào đó trong những cái môi trường axit khi mà đi qua dạ dày hay là đi qua ruột. And the last one on the list here is lactalbumin, which raises brain serotonin levels, which improves the mood. So no wonder we feel so good when we take colostrum. Và một cái yếu tố tiếp theo mà cũng vô cùng thú vị, đó là lactalbumin này để tăng cái serotonin trong não để giúp cho chúng ta cải thiện tâm trạng. Và tôi có thể nói là nếu mà các anh chị sử dụng cái sữa non hàng ngày ấy, thì cái tâm trạng của các anh chị sẽ luôn luôn vui vẻ, sẽ luôn luôn phấn chấn, đúng không ạ? Maybe that's why you're such a happy group here. Và nếu như mà chúng ta nhìn vào những gương mặt của những người xung quanh thì chúng ta có thể hoàn toàn đảm bảo điều đó mà, đúng không ạ? Colostrum also contains cytokines. These are immune regulating chemical messengers that help the cell-to-cell communication in the body. Và bên cạnh đó thì sữa non cũng có chứa cytokine để giúp cho chúng ta, đó là gì ạ? Những
Nó giống như là giúp cho những cái tế bào có thể giao tiếp được với nhau. Cytokines boost T cell activity and antibody production. Và cytokine này thì nó cũng tăng cường những hoạt động của tế bào T và sản xuất ra thêm những kháng thể cho cơ thể. The leukocytes stimulate production of interferon, which slows down viral reproduction. Cùng với đó thì trong sữa non cũng sẽ có chứa là bạch cầu để giúp cho kích thích sản xuất những cái là interferon và làm chậm quá trình sinh sản của những cái virus vi khuẩn. And the leukocytes, these are antiviral chemicals. Một cái yếu tố nữa là lymphokine để giúp là như là một cái hóa chất để chống lại những cái virus và những cái tác nhân bên ngoài. And the interleukins they regulate the immune response. Và interleukin giúp cho chúng ta là điều chỉnh cái thời gian cũng như là cái cường độ đáp ứng lại miễn dịch trong cơ thể. I'll just touch on this point a bit more because it's really important when you think about colostrum. Và bây giờ thì tôi sẽ nói sâu hơn một chút bởi vì là nó rất là quan trọng khi mà chúng ta nói đến được những cái là tầm quan trọng của sữa non. A lot of people think of colostrum as an immune booster. It's going to boost your immune system. Có rất nhiều người thì nghĩ đơn giản là sữa non giúp cho chúng ta tăng cường, giúp cho chúng ta ngay lập tức là đẩy mạnh tăng cường cái hệ miễn dịch của mình. But the problem is, if the immune system gets overactive, then you also get a lot of autoimmune diseases. Nhưng mà có một cái điều đó là khi mà cái hệ miễn dịch của chúng ta giống như là nó tăng cường, nó giống như là hoạt động một cách quá đà thì nó cũng sẽ không tốt. But actually, colostrum has been shown to be helpful for people with autoimmune diseases. Colostrum has actually been shown to be helpful for people with autoimmune diseases. Bên cạnh đó thì sữa non cũng sẽ rất là hữu hiệu dành cho những cái người bệnh nhân mà gặp những cái vấn đề về gọi là bị bệnh, về suy giảm hệ miễn dịch. It's a bit of a difficult concept to understand, but colostrum is an immune modulator. So it does boost immunity, but it also actually helps modulate the immune system. Chúng ta có thể hiểu rằng là sữa non thì nó không chỉ là đóng cái vai trò mà tăng cường cái cái hệ miễn dịch của chúng ta, mà nó tạm gọi là giống như là điều hòa được cái hệ miễn dịch của chúng ta nữa các anh chị. Yeah, modulate means regulates the immune system. Okay, but wait, there's more in colostrum, right? There's a lot I've already talked about that's in colostrum, but there's also